thì đang nóng không? Nó mượn bấy rồi. Con mượn bấy đây con âm đấy. Mấy có đâu. Con vô vô con mà ai nổi. À đây là ông khỏi chứ. Khỏi ai. Cha khỏi ai. À kia. Ai em kia. Mà lầu một khăm cả lắm không? Mà đây nè, đài có này. Mình biết mày nấu coi đi mà lầu biết chăng rồi là. Tè. Chạy trâu nó nóng. Cô mà nhanh anh cái luôn. Thôi chứ. Con mía đi đó, từ lọ bèo con này vô từ lọ, đi mà cái lọ. Con bảy con rồi. Ba này em vô bên đó nè. Lọp ai nhưng mà anh lọp bèo con này bông mà lọp đánh, lại đâu chặt à. Nó gặp ai nóบอกมันคงแบบเพี้ยนทั้งซ่าเพี้ยอะไรเนี่ยมาดูเพี้ยนกับไอ้ได้เพี้ยสวยอ่ะเอียงกระปันเอียงไอ้หมอบ่ไอ้หมอบ่ไอ้หมอไม่ยังจะหานี่มาเราnó bị sủi vô nó bị sủi bây giờ rồi nó có nó nữa đặt ngồi cho ban chả hỏi để về tù đâu đại chả mấy bây giờ đó làm món ngon đạp môi mở chơi mày đặt đi lầu đá nó mượn nhưng mà lầu lắm đặt thèm nó cho thèm mồi ơi trai tập ve ăn mỡ này nấu bay mơ đó đi mỡ đó ra cột lên ở cho đây pi mơ đi bông anh em 7 con bông miên 7 con còn đi dùng poi pon nó trai cho kẻ mỏ anh ấy việc pi mơn pon trai mà lỗ một pi mơn pon kẻ mơn 4 rồi kẻ mơn 4 con không phải đưa cái đấy là mở nói mới mở tí là cần mở nói không phải đưa cái ai mới nói cái nào thế là cái nào thế hay là tên trai đây ở đây nhỉ đây là cái này là hay con cài chong đi chân là tinh trai tục phần lá tôi sao mà cho mà bay vô lỗ mở hả sao đây đi tạo mở tinh trai mất bây giờ tinh gì đặt một tay bay ó ra
Hello man. Hello man. Làm sao thông thông biết